From the top. Okay. Drop that. Yeah. Feel the funk, y'all. Yeah. Feel the funk, y'all. Yeah. Get laid back in the cut. What's up? What's up? Xin chào cô gái xinh đẹp và các anh chàng đẹp trai. Ngày hôm nay Trang mang series số 7 quay trở lại. Và chủ đề của ngày hôm nay đấy là chọn ra 7 cây son màu nâu theo gợi ý của Trang với mức giá phù hợp. Từ trước đến nay thì mình luôn thấy tông son nâu là một tông son mà không phổ biến lắm, cũng như là không được ưa chuộng lắm đối với các bạn nữ Việt Nam nói riêng và các bạn nữ châu Á nói chung. Tuy nhiên dạo gần đây thì mình lại khá bất ngờ vì nhận được tương đối nhiều yêu cầu swatch son nâu. Mình nghĩ là bởi vì mọi người cũng đã thử gần hết những cái màu son cơ bản hiện tại rồi, kiểu màu đỏ, hồng, cam, san hô vân vân. Và giờ thì mọi người đang muốn thử những cái phong cách mới, thử những màu son mới lạ. Chính vì thế nên trong video ngày hôm nay thì mình chia ra 7 sắc son nâu khác nhau, nâu đậm, nâu nhạt, nâu pha màu này, nâu pha màu kia. Một lát nữa khi xem thì mọi người sẽ hiểu cụ thể hơn là mình đang muốn nói điều gì. Và nếu như mọi người đã sẵn sàng rồi thì chúng ta hãy cùng bắt đầu vào phần swatch và review nha. Màu đầu tiên là Tensi từ Colourpop thuộc dòng Ultra Satin Lip. Đây là tông màu nâu có khá nhiều ánh vàng trong đó. Càng nhìn lâu thì mình càng thấy giống màu caramel, kiểu màu đường đun chảy. Colourpop là một trong những hãng mỹ phẩm có bảng màu vô cùng đa dạng. Hầu như màu gì bạn cần tìm kiếm thì Colourpop cũng đã có rồi. Chất son của dòng Ultra Satin Lip này là chất kem tương đối đặc và màu thì lên đều, rõ. Chỉ cần một lần nhúng cọ là bạn đã có thể tô đều hết cả môi. Chất son không quá dính, cũng không nặng môi. Tuy nhiên khi môi chạm vào đâu thì màu son cũng dây ra đấy. Phải tầm 30 phút thì mình mới bắt đầu thấy lớp son khô lại hơn, nhưng mà vẫn dây. Nếu ăn đồ dầu mỡ thì cũng trôi mất tiêu. Với những bạn không thích chất son lì mà muốn cảm giác dễ chịu cho môi thì dòng Ultra Satin Lip này rất ok đấy. Tương tự như Colourpop và đã có mặt lâu đời hơn, NYX được biết đến và yêu thích bởi sự đa dạng về các tông màu lạ. Hiện giờ trên môi mình là một tông nâu tương đối lạnh, có tên là Dubai từ cây NYX Soft Matte Lip Cream. Mình cũng đã review về bạn son này vài lần rồi và có nhấn mạnh hai điểm đặc biệt, đấy là son lên môi thì siêu nhẹ nhưng lại làm môi mình bong vẩy khá nhiều sau đấy. Điểm này mình cũng muốn đính chính là không phải ai cũng gặp tình trạng tương tự. Nếu môi bạn không bị bong vẩy thì cây son này có lẽ sẽ vừa đáp ứng đầy đủ các tiêu chí nhẹ môi, nhìn lì, rất là mịn và giá quá hạt rẻ. Chất son dạng kem sệt, mỏng nhẹ, xốp xốp. Nếu muốn tô cả môi thì mình cần nhúng đều cọ 2-3 lần. Khi lớp son chưa set hẳn vào môi mà mình đã bặm thì cũng có thể làm cho màu son bị xê dịch, không đều nữa. Một tông nâu nhẹ nhàng nhất trong cả 7 đó là On Flick từ Pony Effect. Bạn son này thì không hẳn là có mức giá hợp lý vì đã dao động trong khoảng 400.000 rồi, nhưng mình vẫn muốn chia sẻ với mọi người. Vì thường nếu bạn nào ngại thử son nâu thì đây sẽ là tông son mà mình nghĩ nên thử trước tiên để khỏi bị giật mình. Tùy vào màn hình điện thoại bạn đang xem mà sẽ thấy sắc cam trong tông son này nhiều hay ít. Với mình thì nó như là một tông nâu cam sữa nhẹ nhàng, không quá đậm mà cũng không nghiêng về sắc nút. Chất son của dòng Stay Fit Matte Lip Color này cũng rất thích, nhẹ và bám lâu. Son sẽ khô lại trong khoảng 10-15 giây. Sau đó nếu bạn chỉ uống nước thì lớp son sẽ không xê dịch nhiều. Ăn quá nhiều dầu mỡ thì son sẽ phai dần dần. Khi son khô lại, môi cũng không hiện rõ nếp nhăn mà như một lớp nhung phủ nhẹ lên, tạo cảm giác môi dày hơn ý. Rất xin lỗi mọi người vì sau khi edit xong và check lại thì mình mới biết là Colourpop đã ngưng sản xuất cây Pillow Talk này mất rồi. Nhưng thôi mình vẫn cứ up để mọi người tham khảo màu nha. Chất son của dòng Matte X này cũng là một chất son rất hay. Màu lên siêu rõ và lớp son thì nhìn rất lì, không bóng. Mặc dù son dạng thỏi nhưng thoa xong thì nhìn như là kem lì vậy. Với tông màu nâu xám lạnh, tương đối bợt này thì ngay lập tức cả khuôn mặt bạn trông cũng sẽ lạnh lùng hơn bao giờ hết. Thú vị hơn đấy là mỗi khi bước chân vào Sephora thì đây lại là tông son mà mình thấy rất nhiều các anh chị makeup artist, tư vấn viên ở đấy dùng. Bởi họ thường diện những màu mắt siêu nổi, nhiều màu sắc nên khi chọn son thì sẽ tìm những cây son có những tông trung tính và bợt bợt thế này. Nếu bạn muốn thử một cây son kem bám siêu siêu lì và dễ chịu trên môi thì nhất định phải thử cây Super Matte Ink này ngay. Thời gian đầu khi mới ra mắt, khoảng tầm này năm ngoái, mình có mua thử một cây nhưng mà không thích màu và cảm giác dính môi nhiều nên đã không động tới nữa. Dần về sau khi thấy em ấy liên tục được nhắc đến bởi điểm vượt trội là siêu siêu lâu trôi thì mình đã quyết định tậu thêm vài màu mới ra mắt và quả thật là siêu lâu trôi thật sự. Màu của son sẽ được phản ánh qua màu in ngoài vỏ. Màu Fighter này là một tông nâu pha tương đối nhiều sắc cam tươi trong đó mà hình như mọi người còn gọi là cam cháy thì phải.
Đầu cọ thuôn nhọn cũng giúp cho việc viền môi dễ dàng hơn. Hai điểm mình chưa thích lắm của bạn này đấy là vẫn thấy độ dính hơi nhiều ở trên môi. Nếu bạn không quen bặm môi thì sẽ kệ không thấy gì hết, nhưng mỗi lần bặm là sẽ thấy môi trên môi dưới dính nhau. Điểm thứ hai là cái nhìn hoàn chỉnh lúc son set lại, không lì hoàn toàn mà có ánh phản chiếu như là có lớp dưỡng hay là kiểu son metallic vậy. So với màu Dubai ban nãy thì tông nâu After Hours này còn nhiều sắc xám hơn nữa, lạnh hơn nữa. Nếu không make up, không mi giả thì quả thật mình cũng không dám dùng em này bao giờ đâu. Đây là tông son mà có thể mọi người hay đùa là màu mắm tôm, mà nó giống thật luôn ấy. Mỗi lần dùng là thế nào bạn bè cũng hỏi ăn bún đậu còn thừa mắm tôm nên chát lên môi à? Hay một câu cũng yêu thương không kém, chuẩn bị đi chơi Halloween hả? Nhưng nếu đã thích thì cứ nhếch nhả, kệ hết ok. Mình đã có một video về dòng lingerie này rồi. Hầu hết các màu son của dòng này sẽ thích hợp với bạn nào ưa chuộng kiểu make up phương Tây, các tông nâu, xám, ngầu. Chất son khô nhanh nên cần thao tác di cọ nhanh. Nếu son chưa khô mà bặm môi là son cũng sẽ lên không đều đâu, và sẽ không phù hợp với bạn nào môi khô vì son bám vào môi khá chặt, hiện rõ vân môi cũng như vẩy ra. Kết bảng video hôm nay là một tông nâu đúng hiệu sô-cô-la. Nếu bạn nào có chọn tông son này để diện ra ngoài đường thì nhớ mang cây son để tô lại khi cần đấy nha. Tông màu càng đậm thì lúc ăn xong chẳng may phai đi mỗi đoạn phía trong môi là trông buồn cười cực kỳ, nâu xì xì ở ngoài viền môi không. Mình đang nói từ kinh nghiệm xương máu của bản thân đây. Chất son này của Milani thì mình chấm 7/10 thôi. Độ bám thì rất tốt nhưng lại thấy tương đối nặng môi, kiểu môi bị bó chặt, hút hết sức ấy. Nếu bạn không ngại điểm đó mà chú trọng việc bám màu lâu hơn thì đây là gợi ý từ mình. Ăn xong mình cũng không thấy màu phai đi bao nhiêu cả. Vừa rồi chính là 7 sắc nâu khác nhau từ 7 cây son mà khi nhắc tới mức giá hợp lý, chất lượng ok thì mình thường nghĩ ngay đến. Và mình nghĩ là bây giờ mọi người cũng đã hiểu, nếu mà sơ cũng được mà hiểu sâu hơn cũng được về những cái sắc nâu mình nói. Mình hy vọng là mình đã giải thích một cách dễ hiểu, và khi mọi người nhìn thì mọi người cũng có thể phân biệt được luôn sắc nâu nào mà mọi người đang tìm kiếm chẳng hạn. Hoặc là nếu như bạn thích cái nâu pha cam hay là nâu pha xám, bất kỳ một cái sắc nâu nào nhiều hơn thì cũng hãy cho mình biết để mình có thể làm một video riêng chỉ tập trung vào cái sắc nâu đấy thôi. Mình biết vẫn có thể sẽ còn rất nhiều bạn e ngại với sắc son nâu này, và mình cũng đã từng như thế, bởi vì khi mua về cái sắc son nâu mà một nó làm bợt da, hai là nó làm tối sầm mặt thì không ai muốn dùng cả. Vì thế nên mình bắt đầu từ cái series 7 này với mức giá hợp lý thôi, để những bạn nào mà chưa sử dụng màu son nâu bao giờ thì có thể thử tìm hiểu thử xem sao, hoặc nếu tốt nhất thì có thể tìm những cửa hàng nào mà có test màu trực tiếp được là ok nhất. Thật ra thì cũng giống như các sắc đỏ hồng cam thôi, bạn nào cũng sẽ có một sắc đỏ hoàn hảo dành cho bạn, một sắc cam hoàn hảo dành cho bạn, thì nâu cũng vậy à. Lòng vòng một hồi thì điều mình muốn nói đấy là mình muốn mọi người thử nghiệm những cái gì mà các bạn chưa thử bao giờ, biết đâu sẽ tìm được một sắc son chính hiệu dành cho bạn thì sao. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video này và mình hy vọng các bạn thích. Nếu bạn yêu thích series 7 thì hãy comment bên dưới cho mình biết là chủ đề series 7 tiếp theo mà bạn muốn mình làm là gì. Hẹn gặp mọi người trong video sau nha. Bye bye.